đến vua Tân cổ giao duyên, soạn giả Viễn Châu là nhắc đến những áng lời ca chạm sâu tận đáy lòng người mộ điệu. Ông đã để lại cho đời biết bao tác phẩm bất hủ, mà trong đó sầu vương ý nhạc như một tiếng thở dài đầy da diết, đượm tình quê hương và nỗi niềm nhân thế. Ở khắp nẻo miền Tây, từ những sân khấu sáng đèn cho đến những buổi đờn ca tài tử trong đám tiệc quê nhà, bài ca này vẫn vang lên tha thiết. Đặc biệt, nhiều nghệ sĩ trẻ vẫn chọn sầu vương ý nhạc như một lời tri ân, một sợi dây nối dài mạch cảm xúc giữa các thế hệ. Và giờ đây, xin mời quý vị cùng lắng nghe đoạn trích vòng cổ đong đầy cảm xúc ấy. Họ không là những nhạc sĩ tài hoa, nhưng đời gian khổ là bài ca đầy nước mắt. Mỗi khi có dịp xuống Hậu Giang và đi ngang qua cầu bên lướt, tôi còn nhớ mãi những lời ca nào nụ của em bé thơ ngây hát vào ở viên đường. Năm chiếc gậy tre em dắt theo một ông lão tận nguyện, em cất lên tiếng ca buồn rười rơi. Mưa rừng ơi mưa rừng, hạt mưa nhớ ai mưa triền miên. Phải chăng mưa buồn vì tình đời, mưa sầu vì lòng người duyên kiếp không lâu. Ôi buồn làm sao tiếng ca đầy thảm Quý vị đang thưởng thức sầu vương ý nhạc, một trong những kiệt tác để đời của soạn giả Viễn Châu. Ông, người được mệnh danh là vua Tân cổ giao duyên, đã đặt những viên gạch đầu tiên cho thể loại này, để rồi giai điệu và lời ca vẫn vang vọng, len lỏi qua từng ngõ nhỏ, bến sông của miền Tây Nam Bộ. không ai bảo ai, nhưng cả xe đều yên lặng, và nghe đâu đây như có tiếng thở dài. Gió lạnh từ xa như hòa theo tiếng nhạc vô hoài. Ông lão sửa dây đàn, em bé cũng trở sang cung điệu khác. Ai đang đi trên đường đê, ai có nghe vang câu hò đê mê. Dù đây em, dù trời khuya anh vẫn đưa em về, giữa trưa buồn nghe náo nuốt lòng ai. Bây giờ Huduvi cổ nhạc phương Nam mời các bạn đến với cuộc đời và sự nghiệp của ông. Soạn giả Viễn Châu, tên thật Huỳnh Trí Bá, sinh ra trong một gia đình vọng tộc giàu có ở Trà Vinh, là con thứ 6 nên thường được gọi thân mật là cậu Bảy Bá. Từ thuở nhỏ, ông được gia đình thuê những bậc túc nho dạy dỗ, học tứ thư, ngũ kinh, nhưng trong tim, niềm say mê đàn ca tài tử đã sớm bén rễ. Cậu Bảy Bá đặc biệt mê đàn tranh, có những ngày quên cả ăn, chỉ ngồi bên cây đàn, để đôi tay uyển chuyển múa trên phím, tạo nên những giai điệu như khóc như than. Ở tuổi 15, tiếng đàn của ông đã khiến gia đình và người nghe ngạc nhiên. Những ngón nhạc buồn hoài vọng, vang lên não nề, như gửi gắm nỗi niềm thân phận con người.
Khi giặc Pháp tái chiếm Đông Dương cuối năm 1945, cậu Bảy Bá tham gia cách mạng, thể hiện lòng căm thù giặc bằng vở tuồng hùng chiến sĩ nhằm cổ vũ kháng chiến. Vở diễn được Ủy ban kháng chiến huyện Trà Cú tổ chức để gây quỹ. Nhưng khi Trà Vinh bị chiếm, ông rời quê Đôn Châu, lên Sài Gòn làm nghệ thuật, đồng thời bí mật hoạt động cách mạng. Năm 1947, trong một lần rải truyện đơn, ông bị bắt và giam tại trại Cẩm Giang, Tây Ninh. Sau 2 năm tù đầy, ông được trả tự do. Bước ngoặt nghệ thuật đến vào năm 1950, khi ông viết vở Cải Lương Nát Cánh Hoa Rừng và chính thức lấy nghệ danh Viễn Châu. Từ đây, tiếng đàn tranh của ông càng thấm đẫm nỗi niềm, khiến người nghe rơi lệ. Ông được xem là một trong 3 tay đàn bậc thầy lúc bấy giờ, cùng Nam Cơ, đàn kim, sến và Văn Vĩ, guitar. Nhiều đoàn hát, hãng băng đĩa Sài Gòn tìm đến hợp tác. Viễn Châu vừa viết tuồng, vừa sáng tác ca khúc, vừa tự đàn. Và nhờ nền tảng chữ nghĩa vững vàng, tác phẩm của ông luôn sâu sắc, chạm tới trái tim người nghe. Khi giai điệu sầu vương ý nhạc vang lên qua phần thể hiện của hai nghệ sĩ trẻ, ta cảm nhận được hơi thở mới mẻ và tràn đầy nhiệt huyết. Họ gửi gắm vào từng câu ca một sự mộc mạc, chân thành, như muốn đưa tác phẩm kinh điển của soạn giả Viễn Châu đến gần hơn với thế hệ khán giả hôm nay. Giọng ca trẻ mang âm sắc tươi sáng, nhịp điệu mạch lạc, nhưng vẫn giữ trọn vẹn cấu trúc và cảm xúc đặc trưng của bài vọng cổ. Những đường tơ trùng theo mấy ngón tay gầy guộc, ông lão rung rung bấm nhẹ mây cung đàn. Thế nhưng khi đến đoạn sau, tiếng hát bên cạnh cất lên, ta như bước vào một không gian khác, sâu lắng, đậm đặc chất Nam Bộ và tràn ngập ký ức vàng son của sân khấu cải lương. Đôi hô mắt sâu thăm thẳm như chứa đựng một nỗi niềm dĩ dàng xa xăm. Sẽ đến rồi đi, kẻ xuống hậu giang, người thì lo trở về nơi đô thị. Tự hỏi mấy ai không nghe cõi lòng băn khoăn với lời ca ngây thơ dũng dại đang vang vang theo tiếng nhạc thâm trầm. Ở ông, từng chữ, từng nhịp đều thấm đẫm trải nghiệm và cảm xúc của cả một đời gắn bó với vòng cổ. Giọng ca ấy không chỉ kể chuyện mà còn khiến người nghe thấy được tâm trạng nhân vật, nghe được tiếng lòng và cả nỗi niềm của người soạn giả gửi gắm trong từng câu hát. Cầm chiếc lon rỉ sét đưa lên, vài bàn tay bỏ vào đẩy đôi tờ giấy bạc. Ông lão rung rung để lộ nét vui mừng. Em bé cũng hân hoan nên vội cất tiếng ca rằng: qua tuyên xa trái tiếng rượu thừa tàn, vui ca sang rơi tiếng binh ngoài hàng. Người đi ngoài vàng đi qua sang, người mong chờ trong bóng cô đơn. Ôi buồn làm sao tiếng ca đầy tám não, buồn làm sao như đang vỡ tâm hồn. Sự nối tiếp giữa hai thế hệ, trẻ trung, mộc mạc ở phần đầu và sâu lắng, từng trải ở phần sau đã tạo nên một trải nghiệm âm nhạc trọn vẹn. Như một lời tri ân dành cho cuộc đời và sự nghiệp của soạn giả Viễn Châu, người đã góp phần đặt nền móng cho tần cổ giao duyên và để lại cho đời những tác phẩm sống mãi cùng thời gian. Bạn trắng đã lên,
đoàn xe từ từ chuyển bánh. Tôi nhìn lần cuối cùng hình ảnh cha con người ca hát dạo, lòng bỗng dưng tràn ngập một niềm thương. Người ly hương ta cũng ly hương, họ là nhạc sĩ, tôi cũng là nhạc sĩ. Đời của ai kia dài đây mai đó, thì đời của tôi cũng sương gió lâu rồi. Mưa, mưa rừng ơi mưa rừng, hạt mưa nhai mưa trên miên. Phải chăng mưa buồn vì tình đời, mưa sầu vì lòng người duyên kiếp không lâu. Như một dòng sông nghệ thuật không ngừng chảy, cuộc đời của soạn giả Viễn Châu bước sang một giai đoạn mới, giai đoạn của những sáng tạo chín mùi. Nơi mỗi lời ca, tiếng nhạc đều mang hơi thở cuộc đời và tình người đậm sâu. Từ những năm tháng đầu đầy gian khó, ông đã khẳng định mình như một người nghệ sĩ lớn, một cây bút tài hoa với tâm hồn chan chứa tình yêu quê hương, đất nước và con người miền Nam. Hãy cùng Hồ Điêu vị cổ nhạc tiếp tục hành trình để lắng nghe và cảm nhận sâu hơn về một tài năng hiếm có, người đã viết nên linh hồn của đờn ca tài tử và cải lương Nam Bộ. Hơi đông lạnh rãi nước can trường, nhạc Và sau đây là bài hát mang triết lý nhân sinh sâu sắc của cố soạn giả tài ba này. đời mình sao chiều cô đơn, bao mùa mưa nắng thêm xác xơ thân tàn. Một kẻ bị phản bội, một bản đan rơi giữa ngục tối. Liệu có ai nghe thấy tiếng khóc từ đáy hang sâu? Có ai thấu được một kiếp người mang tội chỉ vì nghĩa tình quá lớn? Trời ơi, công nương đã lên dây thang vàng hồi cung nổi. Chỉ có một mình ta ở lại chốn hang cùng. Độc ác mà chỉ hỏi thằng bạn giang hồ. Lý Thông ơi, sao ngươi đành bội phận, nỡ quên tiếng giao thề khi kết nghĩa đồng tâm. Đã đoạt công ta chặt đầu chẳng nơi chốn miếu trung, còn nhận tâm lấp đá chặn đường. Ta sẽ chết mỏi mòn dưới đáy hang sâu, để khanh tướng công hầu cho kẻ gian mặt tình cõi hương. Trong kho tàng vọng cổ Việt Nam, tiếng đàn trong ngục tối là một áng văn ca không chỉ khắc khoải nỗi đau thân phận, mà còn soi rọi những giá trị thiêng liêng về tình nghĩa, về sự phản bội và về lòng trung trinh nơi một con người cô đơn đối diện với tận cùng số phận. Bạn đang nghe bài hát Tiếng đàn trong ngục tối của soạn giả Viễn Châu qua phần trình bày của nghệ sĩ Linh Trúc. Đây là phần bình luận độc quyền của kênh Hoduvi cổ nhạc phương Nam. Phải chỉ ta cam sông giữa rừng sâu núi thẳm, thì ngày nay đâu có chịu tai nạn. Sông ung dung với cỏ nổi qua ngàn, ngày ngày nghe tiếng chim kêu vượng hú, đêm
bầy muôn thu là bạn hiền sớm tôi. Lăn lóc chi với đường trần nhiều gió bụi, lắm lụy phiền và phản bội triền miên. Canh khuya nơi lao tù tâm tôi, mối u sầu ai nào có hay. Nghe âm u bên trời xa vắng, kiếp cơ hàng ngàn đắng cay. Công nương ơi nơi chốn thăm cung, công nương có nghe chăng từ nơi ngục tôi có một kẻ tù nhân đang ngồi vào mây cung đàn. Nghe tiếng đàn khuya như xót phần cơ hàng, Thủy Tề Dương vì đáp đền ơn cứu tử nên đã tặng đàn khi trở lại trần gian. Đàn kêu tích tịch tình tan vì ai chém đặng đầu chẳng miêu quan. Đàn kêu bà khá lên than để tôi ở lại trừ an mang xa. Giữa tiếng đàn u hoài trong đêm lạnh, lời than thở của chàng Thạch Xanh trở thành tiếng nói của những tâm hồn từng bị lãng quên, từng bị dồn vào đường cùng giữa chốn trần ai nghiệt ngã. Tiếng đàn ấy không đơn thuần là âm nhạc, mà là máu chảy từ tim, là lời tự sự cuối cùng trước phút lâm chung của một người anh hùng mang hàm oan. Soạn giả Viễn Châu đã khéo léo lồng ghép những hình tượng dân gian quen thuộc như Thạch Xanh, Lý Thông, nhưng lại khắc họa nhân vật dưới một góc nhìn đầy bi thương và lãng mạn. Ở đó, Thạch Xanh không còn là người hùng chỉ biết chiến đấu, mà là một nghệ sĩ biết dạo đàn, biết yêu, biết đau và biết thứ tha. Của một tù nhân đến tận chốn loan phòng, nghe tiếng đàn khuya để lệ tuôn dòng. Trong phút giây bồi hồi cảm xúc cũng đủ toại lòng cho một kẻ chịu hàm quan. Rồi đây giữa pháp trường một buổi sáng tinh sương, ta sẽ vĩnh biệt một cõi đời nhiều phan trắc. Thì đêm đêm từ nơi miền lao ngục cũng sẽ im đi những tiếng nhạc u hoài. Bài vọng cổ là một bản nguyện ca về số phận con người. Dù có bị phản bội, dù có bị chôn vùi dưới đáy hang sâu, nhưng tâm hồn vẫn ngẩng cao, vẫn gửi gắm tình yêu vào tiếng đàn vọng giữa ngục tối. Đó là vẻ đẹp vượt lên trên mọi hận thù, mọi giam hãm, một thông điệp mà đến hôm nay vẫn khiến bao thế hệ người nghe phải nghẹn lòng xúc động. Công nương ơi, nét trang đài đã xâm chiếm hồn tôi, từ suối tóc đến bờ môi tươi thắm. Nhưng ngẫm lại mình là thân tù tội, còn ai kia là gấm lụa vàng son. Nhưng nếu tơ hồng không xe mối lương duyên, thì sao ta bắt được đại bàng cứu tử? Khi chia tay đàn
Và khi tiếng đàn cuối cùng liệm tắt giữa ngục tù u tối, ta vẫn nghe trong dư âm đó nỗi oan khiên chưa giải bày. Một trái tim đau đáu vì nghĩa khí, vì tình người, vì một tình yêu không chọn. Nhưng hơn tất cả, đó là một tiếng vọng của lương tri và nhân cách, ngân vang bằng cung bậc của lòng người, vượt qua thời gian và không gian, để trở thành một kiệt tác trong dòng chảy vọng cổ Việt Nam. Bài vọng cổ tiếng đàn trong ngục tối không chỉ kể một câu chuyện buồn, mà còn chính là khúc tâm tình của soạn giả Viễn Châu, người đã dành trọn đời mình để dệt nên hàng trăm tuyệt phẩm cải lương, nâng bước biết bao nghệ sĩ tài danh như Út Trà Ôn, Minh Cảnh, Phượng Liên, Minh Vương, Lệ Thủy, Thanh Kim Huệ. Ông không chỉ là người viết lời ca, mà là người chạm vào hồn dân tộc bằng từng câu vọng cổ mùi mẫn, nhân văn, đầy chất thơ và đạo lý. Từ Tình Anh Bán Chiếu, Sầu Vương Ý Nhạc đến Võ Đông Sơ, Bạch Thu Hà, Tần Quỳnh Khóc Bạn, và hôm nay là tiếng đàn trong ngục tối. Tất cả đều là minh chứng cho một tâm hồn lớn, một người nghệ sĩ suốt đời đau đáu với dân ca Nam Bộ và đã cống hiến gần trọn thế kỷ sống cho cải lương và vọng cổ Việt Nam. Trong kho tàng tân cổ Việt Nam có những tác phẩm không chỉ là âm nhạc mà là linh hồn của cả một thời đại. Trúc Lam Phương Tử, một sáng tác của soạn giả Viễn Châu, mang hơi thở thanh tao, trữ tình và đầy triết lý nhân sinh. Ở đó, ông không chỉ viết nên một câu chuyện tình trong mộng mà còn gửi gắm cả tâm hồn người nghệ sĩ luôn hướng về cái đẹp, cái thiện và sự thanh khiết trong đời. Cung đàn đêm lạnh tim rai rưng, lệ căm chan hoa lệ Phương Tử ơi, rượu sa kê nở bầu vừa uống cạn thì thấp thoáng trước thềm rêu đã rơi rụng đô anh đào. Mây gian ly tôi làm khơi dậy chí anh hào, xin giá từ Trúc Lan Phương Tử, ta đi giữa bầu trời gió lạnh tiếng đây sao. Kìa cớ sao nàng lại rưng rưng, lệ sương rơi hay suối lệ ngập ngừng. Ta chưa nói tiếng biệt ly, cớ sao nàng đã xa nước mắt. Có để nàng chê ta là một kiếm sĩ đã
Soạn giả Viễn Châu, người được mệnh danh là vua viết vọng cổ, đã để lại cho đời hơn 2.000 tác phẩm, từ bi hùng đến trữ tình, từ dân dã đến uyên thâm. Với ông, mỗi bài ca không đơn thuần là lời kể, mà là một bức tranh, nơi âm nhạc hòa quyện với triết lý sống, nơi từng nhịp song lan chạm đến trái tim người nghe. Hôm nay, qua bản tân cổ Trúc Lan Phương Tử, ta như được gặp lại hồn cốt của người nghệ sĩ tài hoa Viễn Châu, người đã dâng trọn đời mình cho đờn ca tài tử và sân khấu cải lương Việt Nam. Một đêm không trăng ta trở về tìm nàng nơi quán lạnh, cớ sao chỉ thấy hoa đào rơi từng cánh ở viên đường. Hỏi ra mới biết người năm xưa đã nát ngọc tan vàng, nàng muốn đem chút tân bộ liễu giết quân thù cho rõ mặt gái phụ ta, để cho ngàn thu sao còn ghi mãi tấm gương người trinh liệt. Nhưng mấy đường tơ của nàng ca gầy đâu ngăn nổi gót xâm lăng của gió lửa biên tùy. Đồng bội bám nhện dân, ta bồi hồi nhớ kỷ niệm năm xưa, cung đàn đêm lặng tiếng người ra bài chiên. Ta đã thành công qua đường gươm bén, mà người năm xưa đã vắng dạng lâu rồi. Hồn cao cả đêm nay tiết rơi trắng xóa, hoa anh đào đã rụng hết từ lâu. Ta tựa thân cây nghe gió rít giữa không trung, mà tưởng chừng như tiếng đàn xưa của nàng đưa mấy ngón tay mềm để nâng nuốt những đường tơ áo nào. Giờ đây nghiêng bầu rượu tao một hơi đã càng, rượu thì càng từ lâu, sao tim ta vẫn tê buốt lạnh lùng. Phương Tử ơi, ta có ngờ đâu cung đàn năm xưa lại là cung đàn vĩnh biệt. Đêm nay dưới cội anh đào ta nhớ ta sầu bên men rượu xa kê. Trong hơn 10 năm, ông tung hoành trên sân khấu cải lương, để lại dấu ấn qua các vở nổi tiếng như Chuyện tình Hàng Mặc Tử, Chuyện tình Lan và Điệp, Hoa Mộc Lan, Sau bức màn thương, Quân Vương và Thiếp. Tổng cộng khoảng 70 vở tuồng đã được trình diễn, kết tinh từ những đêm trắng miệt mài sáng tác. Đặc biệt, ông là người tiên phong cải biên cải lương, kết hợp tân nhạc với làn điệu vọng cổ, khai sinh thể loại tân cổ giao duyên.
Ban đầu, ông chịu nhiều chỉ trích vì bị cho là phá truyền thống. Nhưng với thời gian, cái mới đã được khán giả đón nhận, mở ra không gian sáng tạo cho nhiều nghệ sĩ. Ngô quốc muôn trùng thăm thầm xa. Trong dòng chảy mênh mang của vọng cổ Việt Nam, Phạm Lãi Biệt Tây Thi là một trong những tuyệt phẩm tiêu biểu, thấm đượm chất bi hùng và nhân văn sâu sắc, một sáng tác đầy tâm huyết của soạn giả Viễn Châu. Ở đó không chỉ là câu chuyện chia ly giữa Phạm Lãi và Tây Thi, hai con người tài sắc trung nghĩa, mà còn là triết lý về chữ tình và chữ nghĩa trong kiếp nhân sinh. Viễn Châu đã khéo léo đưa vào từng nhịp, từng lời ca hơi thở của đời, để mỗi câu vọng cổ không chỉ là tiếng hát mà là lời tâm sự, nơi lý trí và con tim cùng lên tiếng. Tây Thi ơi, nước bạc ngược dòng trắng, tà lộn bóng nàng ra đi để cho ta mang sầu hận đến muôn đời. Ta sẽ vì ai dò một phương trời, nàng hãy vào trong nghĩ an giấc điệp, vì ngoài này do tiếc lạnh lùng rơi. Trên chiếc thuyền rồng lướt sông đêm nay, có kẻ nhìn trăng mà khẽ khẽ thở dài. Kim mã hồng đến thế thì thôi, phi bỏ một đời để đền sông hận nước. Tìm một dung nhan sắc nước trời, đâu biết ngày mai phải cách biệt nhau rồi. Nén tim đau đưa nàng lìa đất Việt, lệ anh hùng cô nén dần thầm rơi. Ngày mãi này khi sang đến Lô Bang, nàng ở lại còn tôi hồi cứu quốc. Rồi đây tiếng tình sử sẽ chép bằng nước mắt, mới tao phùng sao sớm vội lìa ta. Qua Phạm Lãi Biệt Tây Thi, ta cảm nhận được bút lực dồi dào và tâm hồn đa cảm của người nghệ sĩ lớn. Ông không chỉ viết nên câu chuyện tình lịch sử, mà còn gửi gắm vào đó bao nỗi niềm riêng của chính mình, của một người cả đời gắn bó với nghệ thuật, hết lòng vì cải lương Nam Bộ. Suốt hơn nửa thế kỷ sáng tác, soạn giả Viễn Châu đã để lại một gia tài đồ sộ, hàng ngàn bài vọng cổ, hàng trăm vở cải lương, làm nên nền tảng vững chắc cho nghệ thuật dân tộc. Và Phạm Lãi Biệt Tây Thi chính là một trong những viên ngọc quý, nơi ánh sáng tài hoa của ông tỏa rạng, để mỗi khi câu vọng cổ vang lên, ta lại thấy thấp thoáng bóng hình của ông vua viết vọng cổ trong từng cung bậc cảm xúc. Tây Thi ơi, làm sao quên được nơi Trữ La Tôn, nhìn ai đang nhủ lúa lòng bâng khuâng chàng chưa mong ân tình.
hạ bút đề thơ ca ngợi nét huynh thành. Nhưng Tây Thi ơi, tình quê hương dần nặng, ta phải nén lòng gạt bỏ tình riêng. Rồi đẩy tiếng cười của em đã làm sụp đổ Ngô Bang, để trả cảnh tù nhà hận. Nhưng nhớ đến giờ chia ly, não ruột đã làm cho ta tê buốt can trường. Bát ngát trời khuya, gió lạnh lùng, con thuyền lướt sóng giữa trùng dương. Rồi đây ai ngã đành xa cánh, cây lá nơi này cũng nhớ ai. Sông biết linh đinh con thuyền lướt sông, chốn Ngô Bang em ở anh về. Tây Thi ơi, rồi đẩy Trữ La thôn mây nước sẽ điều hiu, vì người đẹp không bao giờ trở lại. Trữ La vắng bóng em, rồi người yêu đâu nữa, mong đời thiếu ta. Điều khiến giới nghệ thuật kính nể là khả năng sáng tác nhanh và chuẩn xác của ông. Viễn Châu thường đo ni đóng dạy cho từng nghệ sĩ, lắng nghe giọng hát rồi viết ngay những bản vọng cổ phù hợp. Nhờ ông, nhiều tên tuổi bước lên đài vinh quang. Út Trà Ôn với Tình Anh Bản Chiếu, Thành Được với Tiếng Trống Tàn Canh, Lệ Thủy với Quan Âm Thị Kính, Minh Cảnh với Tu Là Cội Phúc, Thanh Ngà với Lắng Tiếng Chuông Ngân, Ngọc Dầu với Áo Đắp Mộ Người Yêu. Ông từng sáng tác ngay trong phòng thu, như bài Nhớ Mẹ cho Hữu Phước. Chỉ trong thời gian nghệ sĩ thu 3 câu đầu, ông đã kịp hoàn thiện 3 câu sau. Nhiều nghệ sĩ cải lương hài cũng thành danh nhờ ông, như Văn Hưởng với các bản Đêm Tân Hôn, Tôi Đi Làm Rể vân vân. Ôi không có cảnh nào khổ cho bằng cảnh qua nhà cha vợ. Lớp thì thẹn thùng, lớp lại sợ cười chê. Nhà người ta lạ cảnh lạ quê, mình bỡ ngỡ bởi vợ thì chưa cưới. Mới hừng đông sáng tôi đã lo thay đồ, mới nhắm tới nhắm lui cả buổi mới ra đường. Một sáng mùa xuân chim bướm đua mừng, chân tôi mang giày tốt, tóc tôi trái bái ba, tôi mặc một bộ đồ pyjama trắng có viền hường. Đầu tôi đội cái bê rê, tay mặt tôi xách một gió, nào rượu nào trà. Tay trái tôi cặp 2 con gà, không ngại bước đường sang qua bên nhà nhặt da nhặt màu. Đó vừa ghé ở bờ sông, nghe tiếng chó sủa trong lòng đã rung, trong ngực nó đánh nó lung
tung, lấp lo ngoài ngõ chớ không vào nhà. Thấy ai đi ngang cũng mắc cỡ thẹn thùng. Mẹ vợ tôi đang phơi lúa trước sân ngó thấy tôi liền chạy ra mở cổng. Tôi rụt rè theo bà vào nhà, ngồi trên bộ gián cắm lay mà cặp mắt cứ ngó liền láo từ ngoài giường ra sau nhà bếp. Ngó chừng bốn phía sau chẳng thấy bóng hình con vợ của tôi. Các bạn đang thưởng thức bài Tân Cổ Tôi Đi Làm Rể của soạn giả Viễn Châu. Đây là một sản phẩm Donny đóng dạy cho nghệ sĩ Văn Hường, giúp ông thành danh trên con đường nghệ thuật. Dạ thưa má, con qua đây trước thăm tía má, sau có mấy gói trà với 2 chai rượu tía má dùng lấy thảo với con. Bà già tôi tươi cười đáp lại: má cảm ơn con à. Lát nữa tía con ở ngoài nhà hội về chắc có trà ngon ổng thích lắm. Sẵn đây nếu con có rảnh con ra sau chẻ giùm 3 mớ củi để rằm này đám dỗ ngoại con. Tôi nghe qua muốn tháo mồ hôi nhưng cũng làm bộ sốt sắng. Dạ thưa được. Đó rồi tôi cởi áo máng lên ngọn ổi trước sân. Tôi xách búa, tôi cong lưng chẻ riết gần tới đứng bóng. Khi bà già biểu nghĩ thì con mắt của tôi đã đổ hào quang. Và 2 tay tôi nó tê tay rụng rời. Làm cả buổi trong lòng đã đôi, lên mâm cơm dạ thêm rối tở dò tơ. Kinh mời cha mời mẹ xong xuôi, mời tất cả rồi tôi mới cầm đũa. Tôi thì mắc cỡ nên ăn nhỏ nhẹ, còn cha vợ tôi thì vừa gấp vừa lua vừa hỏi chuyện năm xưa báo hại tôi không kịp trả lời. Ông hỏi ông già tôi tại làm sao bất hạnh qua đời. Ông hỏi nhà tôi ở xóm cầu ngang vậy mà cất chỗ cửa ra hướng nam hay là hướng bắc. Ông vừa nhậu lai rai vừa hỏi nhiều câu thật ngặt, nhưng tôi cũng kiếm lời đáp lại cho xuôi. Suốt bữa cơm chỉ ráng nuốt trôi một chén, mà tôi đây phải nghẹn mấy lần. Sau bữa cơm tôi mới bạo dạn mon men bước ra nhà bếp, thì gặp vợ tôi đang rửa bát sau hè. Vợ tôi lái tôi ra dư gốc súng 2 đứa con nghe chuyện nhà trò. Tôi mới than rằng em ơi tánh anh thì nhút nhát, qua đến bên này anh không khác một thằng ngay. Vì em mới qua ở đây, cái thân làm rễ đời này khổ ghê. Giữ sao người khỏi cười chê, cưới được con vợ cũng ê cái đầu. Nghe tôi nói vợ tôi hình như cũng tội nghiệp cho thân làm rể, nên an ủi tôi rằng anh ơi anh ráng làm vui lòng cha mẹ, không còn mấy tháng nữa đôi ta sẽ sum họp cùng nhau. Tôi nghe qua khoan khoái biết bao nên bạo dạn nắm tay vợ và thốt lời từ giả. Vợ tôi đưa tôi ra cửa ngõ, sau khi ngó mông bốn phía không thấy bóng ai, mới bỏ vào túi tôi một chiếc mũ xoa có thiêu mấy cánh hoa hồng. Tôi về nhà cứ đêm để cái khăn dưới gối, trong những giấc mộng êm đềm tôi cứ mơ màng hình bóng vợ tôi. Suốt sự nghiệp, soạn giả Viễn Châu đã sáng tác khoảng 2.000 bản vọng cổ, gắn bó với hàng trăm nghệ sĩ miền Nam, để lại một di sản đồ sộ. Trong đó, Tình Anh Bán Chiếu ra đời từ một hình ảnh đời thường, chàng trai bán chiếu buồn bã bên bến sông nhìn lễ cưới, và trở thành bất hủ, chạm đến nỗi niềm muôn thuở của tình yêu.
sao lạnh lẽo khôn cùng, còn chi buồn hơn nghề bán chiếu, để tô điểm loan phòng cho những gái còn xuân. Đến khi họ cất bước sang ngang, lại không một lời hỏi han từ gia. Đến đôi chiếu bông, tôi đã bỏ công ngồi dệt mấy ngày đêm ròng rã, mà nay vẫn còn nằm trơ ở dưới khoang thuyền. Ngọn gió đêm đông đừng thổi nữa, lòng ta lạnh lắm gió đông ơi. Tôi nhổ sao cho ghe chiếu trôi xuôi, lòng nắng chiều một nỗi sầu tê tái. Tôi ngồi yên sao lái, đôi mắt vẫn hướng về nẻo cũ vườn xưa. Hỡi ơi con sông Phụng Hiệp chảy ra bãi ngả, thì lệ của tôi nó cũng lại lan muôn dòng. Có ai biết được tấm lòng của tôi với cô gái mỹ miều trên kinh ngã bài. Sông sâu bên lỡ bên bồi, tình anh ban chiếu trọn đời không phai. Dẫu năm tháng có phôi pha, tên tuổi của ông vẫn sẽ còn mãi trong lòng những người yêu tiếng đờn, giọng hát và hồn dân tộc Việt Nam. Hư Điêu Vi cổ nhạc xin tri ân soạn giả Viễn Châu, người đã viết nên linh hồn của tần cổ giao duyên Việt Nam. Và cũng xin gửi lời cảm ơn đến quý khán giả, những người vẫn luôn đồng hành, nâng niu từng giá trị của sân khấu cải lương và đờn ca tài tử. Nếu các bạn thấy video hay, hãy đăng ký kênh để cùng Hư Điêu Vi cổ nhạc tiếp tục hành trình tôn vinh những soạn giả, nghệ sĩ và tác phẩm bất hủ của nghệ thuật cổ nhạc phương Nam.